Xin chào mọi người. Để tạo được một cái đường line đỏ trên Google Earth thì ta làm như sau. Đầu tiên ta chụp một cái bức ảnh ở chế độ nói chung là nó ở cái kích thước là 1920 x 1080. Sau đó ta mở nó Open Grid bằng Photoshop để nó hiện lên như thế này. Thì trên giao diện Photoshop ta chọn nó vào giao diện Sapphire. Ở đây mình lập thêm một layer mới, được chưa? Sau đó mình chọn giao diện Sapphire rồi, mình vẽ pen tool nha các bạn, được chưa? Đó, ở đây mình vẽ pen tool này. Ok. Ở đây do fill này, fill nó bị như này thì mọi người ấn vào đây chọn cho mình fill này, mọi người chọn none cho mình, được chưa? Sau ấn tiếp đây. Ở đây ví dụ đây mình khả năng sẽ tạm tắt đã. Đây mọi người ơi, sau khi mình vẽ xong thì nó sẽ như thế này nha mọi người. Mọi người có thể chỉnh cái stroke của nó lên này. Đó, mọi người có thể chỉnh cái màu stroke nó lên này. Sau đó mọi người chọn màu sắc cho nó, được chưa? Ở đây mình chọn màu đỏ này. Ở đây sau đó mình có thể chọn cái hình dạng kích thước của nó này. Ok, màu đỏ như thế này này, hoặc không thì mình làm như thế này. Ok. Đó, là mình đã tạo ra được một cái đường line bằng pen tool trên một cái bức ảnh trên Photoshop, nó sẽ như thế này. Đây. Nó sẽ như thế này nha mọi người. Thì bước đầu tiên mọi người phải làm được như này đã. Bước tiếp theo là mình lựa chọn cái kích thước. Mình chọn vào đây, lệnh U nha mọi người. Lệnh U nhá. Xong mọi người chọn giúp mình là vào cái tam giác này, được chưa? Vào cái tam giác này. Sau đó mọi người vẽ ra đây cho mình. Đó. Nếu ví dụ như ở đây nếu màu sắc nó bị lỗi ấy, thì mọi người có thể vào fill để chỉnh sửa nó lại. Rồi, bình thường nếu mà nó bị như này này. Đấy, bình thường nó hiện lên như này thì mọi người vào fill, mọi người chọn sang màu sắc này cho mình, được chưa? Đấy, ở đây mọi người chọn màu fill như này cho mình nhá, được chưa? Sau đó mọi người vào đây, vào cái layer. Vào layer. Đó. Mọi người có thể chỉnh cái thông số cho nó. Tiếp theo là mọi người nhấp vào cái ký hiệu mover này. Mọi người có thể di chuyển nó này, di chuyển cái pen tool này, được chưa? Mọi người phải nhấp vào cái mover này, mover nó vào đây, về gần đây nhất. Sau đó mọi người vào cái tab property này, mọi người quay cho mình một góc, được chưa? 45 độ thì chưa hợp lý. À đây, sau đó mình lại mover nó xuống đây. 45 độ thì đây, được rồi. Thì nếu mà như thế thì mình chuyển sang còn 45 độ như này chẳng hạn, được chưa? Đấy, sau đó mọi người di chuyển đây cho mình. Hoặc không thì mình có thể sửa cái con số này thành 42 độ chẳng hạn. Đó, thì nó cũng sẽ thay đổi cho. Sau khi mọi người lưu được như thế này rồi thì mọi người lại về layer cho mình, được chưa? Đó, mọi người lại về layer cho mình. Thì như này, mọi người vào layer cho mình thì mọi người tắt cái này đi, tắt cái background đi, được chưa? Sau đó mọi người tắt cái background đi. Đấy, mọi người sẽ có được cái hình line nó sẽ như thế này. Mọi người lại Ctrl S copy cho mình, được chưa? Để chế độ PNG mình sẽ đặt là 1A, được chưa? Ok, mình sẽ ấn OK luôn. Thì sau khi đó mình lưu ở chế độ PNG rồi thì mọi người lên cái Google Earth, được chưa? Mọi người lên Google Earth. Đây mình thôi nhớ thầm lưu, chỉ cần lưu ảnh PNG là được rồi. Đây, chỉ cần lưu một cái bức ảnh ở chế độ PNG đây, nó sẽ như thế này. Đó, thì nó sẽ ra như thế này. Thì sau đó mọi người vào Google Earth cho mình. Sau khi khởi động Google Earth lên, do đây mình chưa bật mạng thôi, mình tạm dừng để mình bật mạng. Ok, và ở đây mọi người phải nhớ giúp mình là trước khi chúng ta chụp một cái bức ảnh trên thì chúng ta phải cố định một điểm nhìn. Ở đây mình là cố định điểm nhìn P3 rồi. Đó, khi mình chỉ cần ấn vào P3 một phát là nó sẽ hiện lên cho mình như thế này luôn. Lúc này mình chỉ cần ớt overlay vào cho mình, được chưa? Mọi người tìm đến cái đường line nãy mọi người lưu và cái dự án nãy mọi người lưu. Đấy, nó sẽ ra như này. Mọi người chỉ cần ra cái đường line nãy mọi người lưu như nãy là được, được chưa?
Ở đây mọi người bắt đầu xoay góc và tìm vào cái vị trí mà lúc nãy mà ok, mọi người phải về vị trí P3 đi. Đây, P3. Mọi người sẽ thấy là cái vị trí của cái hình mũi tên này nó tương đương với chỗ này. Thì mình sẽ bắt đầu protein nó lại, nhỏ nó lại, thu nhỏ nó lại. Được chưa? Ok, thu nhỏ nó lại. Rồi sau đó di chuyển nó xuống. Ở đây mình sẽ tìm được cái khúc mà nó tương đối nhất. Ở đây sau một thời gian chỉnh sửa tương đối thì mình chọn như thế này. Bởi vì thứ nhất ấy, là cái góc chụp mà mình chụp ở cái vị trí này là nó nhiều núi quá nên mà đâm ra là nó hơi khó. Tuy nhiên đại loại là sau khi chúng ta sẽ chỉnh sửa nó như thế này. Đó. Thì nó cũng tương đối như này, tại vì hôm nãy là do cái pen tool trên Photoshop với lại cái góc nhìn của Augo nó có sự lệch nhau, nhưng đại loại chúng ta sẽ có được một cái đường line như này. Đó. Đây. Và lúc nữa khi chúng ta vào, chúng ta sẽ xuất cái đường line này. Đây là kết quả sau khi mình có đường line trong Photoshop, nó sẽ như thế này.